Hello, xin chào anh em nha. Hôm nay thì được một em trai ở bên phía Lật Hòa đặt một con ship, hai con bướm LK. Đây chuyên săn chẽm nha các em. Và đây là 15g, đây là 12g, thứ một màu. Chúc cho em trai cuối tuần săn được nhiều cá chẽm nha. Đây 3 con.